Công an quận Hoàng Mai cho biết, thời điểm bị tạm giữ, các xét nghiệm cho thấy Cường dương tính với chất ma túy, nhưng chưa xác định được Cường dùng ma túy gì. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Liên quan đến vụ việc cô gái 19 tuổi bị sát hại trong phòng trọ, ngày 19 tháng 6, Công an quận Hoàng Mai vẫn đang điều tra, làm rõ. Cường tại công an, nghi phạm được xác định là Nguyễn Duy Cường, 25 tuổi, quê Lào Cai. Nạn nhân là Vũ Thị Quỳnh. TR dịch vụ tổng hợp tiếng nói được phát triển bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc được nghiên cứu và phát triển bởi các kỹ sư Trung tâm Không gian mạng Viettel, sinh năm 2000, quê Hà Nam. Công an quận Hoàng Mai cho biết, thời điểm bị tạm giữ, các xét nghiệm cho thấy Cường dương tính với chất ma túy, nhưng chưa xác định được Cường dùng ma túy gì. Tại cơ quan công an, Cường khai giữa hai người có quan hệ tình cảm, về chung sống với nhau từ đầu năm 2019 đến lúc xảy ra vụ việc. Bản quyền thuộc về Trung tâm Không gian mạng Viettel. Giọng đọc thuộc bản quyền Trung tâm Không gian mạng Viettel. Bước đầu, Cường khai do mâu thuẫn trong quá trình chung sống nên đã ra tay sát hại bạn gái. Nạn nhân TR. Về phía nạn nhân, Vũ Thị Quỳnh. TR có gia cảnh rất éo le, nhà nghèo, bố mẹ ly thân nhiều năm nay. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ tổng hợp tiếng nói của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Một số bạn bè của nạn nhân cho biết, TR lên Hà Nội làm tự do, có ngoại hình xinh đẹp và từng làm DJ tại một số quán bar ở Hà Nội. Thời điểm khám nghiệm hiện trường, cơ quan chức năng thu giữ 4 hung khí gồm 3 con dao và một ống tuyếp sắt. Cảm ơn bạn đã sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Dịch vụ tổng hợp tiếng nói được cung cấp bởi Trung tâm Không gian mạng Viettel. Cơ quan công an đang xác định nghi phạm sử dụng hung khí như thế nào. Nạn nhân có nhiều vết chém ở vùng đầu và bị đâm ở cổ bằng ống tuyếp sắt. Cảm ơn bạn đã sử dụng giọng đọc nhân tạo của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Trước đó, vào trưa ngày 17 tháng 6, những người dân ở khu vực dãy nhà trọ trong ngõ 279/31, đường Hoàng Mai, phường Hoàng Văn Thụ, quận Hoàng Mai, Hà Nội, nghe thấy tiếng kêu cứu thất thanh của một cô gái trong phòng trọ gần đó, liền chạy lại xem sự thể ra sao. Lúc này, một nam thanh niên đã phóng xe máy bỏ chạy khỏi dãy nhà trọ. Khi người dân lao vào trong phòng trọ, thì phát hiện thi thể cô gái đã nằm gục dưới sàn. Cảm ơn bạn đã tin tưởng sử dụng dịch vụ của Trung tâm Không gian mạng Viettel. Tiếng nói từ Trung tâm Không gian mạng, Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel. Nạn nhân đã tử vong ngay sau đó.